Có cái này khá là hay anh em này, mình nghĩ là cũng rất là tiền đấy. Ở đây là một cái đèn pin có thể chạy được điện áp từ 12 đến 72V. Thì cái này nó rất là đa năng luôn nha anh em. Có thể chạy được từ ắc quy này, pin máy khoan, máy cắt các thứ này, pin xe điện này thì đều có thể chạy được. Đấy, nó cực kỳ hữu ích cho anh em mà có một cái nhỏ gọn thế này. Video này mình sẽ test thử cho anh em xem, cũng như là bung cho anh em chiêm ngưỡng cái nội thất bên trong của cái đèn nhỏ nhỏ này nhé. Cái này thì nó cũng rất rẻ thôi anh em ạ. Mình mua trên Shopee giá chỉ nó khoảng tầm 50.000 đồng thôi. Anh em nào vào cái link chỗ góc mô tả này, thì có thể mua giá khoảng tầm 50.000 đồng. Anh em nhớ ết mã giảm giá vào nhé. Đây, cái này thì thực tế là mình cũng đã test rồi, thấy rất là ok nha các bạn. Đó, đây là một cái đèn đa năng mà nó rất là mát. Có như là mình thắp cả hơn 1 tiếng 2 tiếng đồng hồ thì cái tản nhiệt này nó cũng cực kỳ mát mẻ luôn, không bị nóng. Nhưng mà cái đèn này thì nó cho ra được cái độ sáng rất là tốt nha anh em. Cái đèn này thì cực kỳ đa năng. Nó có thể gắn được tất cả các loại pin luôn nhá. Từ chân pin phổ thông này, pin xe điện các thứ anh em vẫn có thể trích ra anh em mà sử dụng được này. Điện từ ắc quy 12V các thứ đều dùng được này. Đó. Cái này thì không phân cực đâu. Đấy, cắm đâu nào nó vẫn có thể sáng được. Đấy, rất là hữu ích đúng không? Ví dụ như anh em có một cái quả pin của chân phổ thông Makita thì anh em sẽ gạt điều chỉnh cái này này. Đấy, cứ điều chỉnh cái này ra làm sao mà nó vừa được cái chân này, thì còn cứ cắm vào là nó có thể sáng được luôn, cực kỳ sáng luôn nha anh em. Và nó rất là mát, có nghĩa là cái đèn này anh em mà bật cả 1 tiếng đồng hồ thì cái chỗ tản nhiệt này cũng rất là mát mẻ luôn, và độ sáng cực kỳ tốt. Đây mình bật lên cho anh em này, đó, rất là sáng đấy nhá. Nó chỉ có 2 cấp độ thôi, cấp độ sáng mành này, sáng yếu hơn một chút xíu thôi, nhưng mà vẫn đảm bảo cái độ sáng cực kỳ tốt. Rất là phù hợp cho những bác nào đi công trình này, đi cắm trại picnic này thì có thể sử dụng cái này, cực kỳ hợp lý. Ở đây mình thấy hợp lý, thứ nhất là giá thành nó rất là rẻ rồi nhá. Các bạn mua một cái đèn tích điện về thì nhiều khi nó không thể nào sáng được bằng cái đèn này đâu. Đấy, thứ nhất là nó cực kỳ rẻ, còn 50.000 đồng là anh em đã có một cái đèn thế này rồi. Ết mã giảm giá thì có thể thấp hơn. Và thứ hai nữa là nó rất là đa năng, có thể chạy được từ ắc quy này, từ pin xe điện này, từ 12 đến 72V là anh em có thể sử dụng được rồi. Đấy, từ ắc quy, pin xe điện 48V thì đều có thể sử dụng được. Và cái này thì các bạn cắm ngược cực thì nó vẫn sáng được bình thường. Đấy, các bạn thấy chưa? Đấy, cắm ngược cực thì vẫn sáng bình thường nhá, không lo nhầm cực. Đấy, có một cái rất là hay là cái đèn này thì các bạn sẽ không bị lo nhầm cực này. Đây, anh em mà làm một cái đèn này đi picnic, cắm trại, công trình thì đều có thể sử dụng được luôn. Đó, rất là hữu ích đúng không? Cắm vào này, tất cả các loại pin nhá. Cái này thì các bạn cứ điều chỉnh này, pin nào thì các bạn sẽ điều chỉnh. Còn đối với xe điện ấy thì anh em cắm vào cái cổng 3 chân đấy, thì anh em cắm vào chỗ cổng sạc, hoặc là anh em đấu cái dây điện đây, nó có cái lỗ đây. Đó, trên cái này các bạn buộc dây điện vào, sau các bạn kẹp vào ắc quy của xe điện đấy là có thể sử dụng được luôn, hoặc là cái bình ắc quy 12V như thế này. Nói chung là nó sẽ không lo bị nhầm cực, nên là các bạn rất là dễ dàng có thể sử dụng được. Đấy, như ở đây cái này thì nó hơi ngắn quá các bạn ạ, thì phải đấu thêm một cái dây điện nữa thì mới có thể sử dụng được. Đấy, rất là hợp lý, cực kỳ hợp lý luôn. Mình nghĩ là gần như là có thể sử dụng được trên mọi đấy. Đó, pin 12V này, pin 24V này, pin 48V này thì đều có sử dụng được, 36V cũng sử dụng được. Ở đây mình cho các bạn xem nhé, xem là cái công suất của nó là bao nhiêu. Tí nữa thì mình sẽ test thử thực tế độ sáng ở ngoài, cũng như là bung cho các bạn chiêm ngưỡng cái nội thất bên trong nhé, để xem thử là nội thất bên trong nó có những cái gì. Thực tế thì nó cũng là một cái bảng led và cái diode chỉnh lưu thôi, mình nghĩ là như thế. Đây mình kẹp thử nhé, kẹp thử xem nó ăn dòng bao nhiêu với điện áp 12V nhé. Đó. Dòng của nó chỉ 0,6A các bạn ạ, mặc dù các bạn sẽ tăng lên này. Đó. Tăng lên 13V thì nó vẫn ổn định là 0,6A. Càng tăng lên cao nữa thì dòng nó càng giảm lại. Thì như vậy là 12 nhân 0,6 thì công suất của nó rất là nhỏ mà cho ra được độ sáng cực kỳ tốt. Đây, sáng rất mạnh luôn các bạn ạ. Đó. Bây giờ mình sẽ đem ra ngoài test thử, rồi tí nữa cuối video mình sẽ cho các bạn chiêm ngưỡng nội thất bên trong của cái đèn giá rẻ này nhé. Đây này, mình sẽ test thử cho các bạn xem nhé. Đấy, đây là nước sáng mạnh nhất này, rất là mạnh các bạn ạ. Đó, độ sáng cực kỳ tốt luôn đấy. Nước thứ hai này, nó yếu hơn một chút xíu nhưng mà cũng đảm bảo rất là ok. Đấy, đây nhá. Đấy, nước sáng mạnh nhất này.
Đó thì như vậy là mình đã test thử cho các anh em xem rồi. Thì cái độ sáng của cái đèn này mình phải nói là cực kỳ tốt luôn nhá. Nó rất là nhỏ gọn, rất là hữu ích cho anh em có thể mang lại mang đi trong người ấy. Đấy, một cái đèn cực kỳ nhỏ gọn luôn nhé các bạn. Nói chung là cái này ấy, anh em mà thắp thời gian lâu ấy thì cái độ tản nhiệt của cái đèn này nó khá là tốt, nó không nóng bỏng giống như một số led COB khác thôi anh em ạ. Con này thì là không phải COB đâu, nó sử dụng những cái chip led thế này này. Đó. Về cái đèn này thì mình thấy là nó chạy được rất là nhiều giải đèn áp, thì mình thấy cực kỳ là hợp lý để cho anh em có thể mang một cái đèn rất là nhỏ gọn thế này để đi công trình này, đi những cái công trình nhỏ nhỏ như là lắp điều hòa hay lắp những cái gì đấy mà liên quan có thể liên quan vào buổi tối. Như mình đi lắp năng lượng mặt trời thì mình cần tới một cái này. Nhiều khi mà lắp vào buổi tối ấy, hoặc là làm việc vào buổi tối mà chưa xong ấy, thì chỉ cần một cái đèn rất là nhỏ gọn này, sử dụng pin máy khoan. Nói chung là anh em đi làm công trình công trường ấy thì pin máy khoan gần như là mang theo rồi. Bây giờ là thời buổi bây giờ thì gần như là những cái máy sử dụng công cụ pin ấy thì có thể đáp ứng đủ cho anh em sử dụng đi công trình rồi. Thì anh em luôn luôn sẽ có những cái quả pin thế này. Đấy, bây giờ mình sẽ mở ra cho các bạn chiêm ngưỡng cái nội thất bên trong của cái đèn này nhé. Mình nghĩ như mình đoán thôi là bên trong này nó sẽ có cái diode để chỉnh lưu ấy. Thì như vậy là anh em có thể lắp ngược cực cũng không bị cháy. Cái hay của cái đèn này nó là rất là sáng và lắp ngược cực không bị gì cả. Mà giá thành thì nó rất rẻ, anh em mua chỉ có 50.000 đồng thôi. Mình mua trên là Shopee ấy. Link chỗ góc màn hình này. Đó, mình mở ra cho các bạn chiêm ngưỡng nhé. Đấy, bên trong thì nó sẽ có một cái cái này thì mình nghĩ là dễ bị đứt này. Nếu các bạn đẩy để lại nhiều ấy, nó sẽ dễ bị đứt. Thì nốt công mở ra thế này thì các bạn sẽ hàn lại cái dây điện nó to hơn một chút xíu để nó đảm bảo không bị đứt ấy. Về cái đèn này thì nó sẽ sử dụng như mình nói này, hình như có boot app hay sao các bạn ạ. Hình như có boot app hay sao nhỉ. Nói chung là nó sẽ có điều chỉnh lưu các thứ. Còn điều chỉnh lưu này thì nó sẽ chỉnh lưu để giúp cái đèn này khi mà các bạn lắp ngược cực các thứ thì đều có thể sáng được bình thường. Đó, mặc dù ở trong đây thì nó vẫn ghi là dây đen dây đỏ, nhưng mà ngược cực thì cái đèn này nó vẫn sáng được. Chỉ qua cái chỗ điều chỉnh lưu này thôi nó sẽ điều chỉnh lại cho cái đèn này nó sáng. Về cấu tạo thì nó cực kỳ đơn giản thôi. Như thế này thì giá 50.000 đồng thì mình thấy cũng khá là hợp lý để cho các bạn mua một cái. Vì độ sáng mình thấy rất tốt nha các bạn. Độ sáng này anh em thấy nó sử dụng cái chip LED như thế này này. Độ sáng mình thấy rất là tốt đấy. Đó, đây nó sử dụng cái chip LED này này. Về cái độ sáng thì mình thấy cực kỳ ok, gần như là không chê về cái độ sáng của cái đèn này so với cái giá tiền được. Với cái độ sáng này thì các bạn gần như là thoải mái để làm việc những cái công trình nhỏ như lắp điều hòa, lắp năng lượng mặt trời nhỏ nhỏ, để anh em có thể chiếu sáng để làm việc thì gần như là có thể tác vụ có thể sử dụng ok. Anh em nào mà đang quan tâm về những cái sản phẩm nào mà muốn làm pin xe điện ấy, hoặc là những cái pin nào lưu trữ cho điện năng lượng mặt trời thì anh em cứ để lại comment ở trong video hoặc là nhắn tin vào chỗ màn hình này. Còn anh em muốn mình review những cái sản phẩm nào trên Shopee hoặc là Lazada hoặc là TikTok thì anh em có thể comment ở bên dưới nhá. Còn bây giờ chào anh em nhá. Nhớ đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé.